Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay làm cái clip ngắn để hướng dẫn với các bạn cái cách để chúng ta có thể làm ra được cái family, cái dạng mà vách lam nó kết hợp với nhiều cái lam nhỏ này nó xoay như thế này. Thì làm family thì nó cũng giống như là một cái việc mà tính giải trí nó cũng cao. Tại vì sao mỗi lần chúng ta làm family thì chúng ta đều phải suy nghĩ làm sao cho chúng ta tạo được cái family theo ý muốn, là một. Cái thứ hai là cái hệ thống mà tham số tham biến ở trong family nó phải ít nhất và nó đỡ rối rắm nhất có thể, để sau này chúng ta đưa family vào trong dự án thì cái family làm cho dự án chúng ta nó nhẹ nhàng hơn, nhưng nó vẫn đầy đủ những cái thông số cơ bản chúng ta cần thì chúng ta điều chỉnh được nó. Thì cái quá trình đó nó kích thích trí não, mình cũng cảm thấy là nó rất là vui khi mà đầu óc mình được vận động vào trong những cái chuỗi logic như thế. Thì mình thấy có một bạn ở trên cái cộng đồng Facebook thì có hỏi cách làm cái này, thì mình tranh thủ mình làm một clip ngắn để trao đổi các bạn cách làm nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đi tạo new family nhé, nhưng mà mình sẽ chưa tạo family liền đâu. Mình sẽ tạo một cái profile của cái lam nhỏ nhỏ, cái lam màu vàng. Và cái profile này thì mình muốn là nó có thể thay đổi được, và thậm chí nó có thể quay được nữa. Cho nên mình sẽ bắt đầu từ một cái là family là matrix profile bình thường. Thì trong family này thì mình sẽ cho nó một cái mình sẽ tạo ra một cái create đi. Mình sẽ create nó một cái reference plane đây, và mình mong muốn là nó cho nó xoay như thế này, chẳng hạn như thế. Rồi sau đó thì cái reference plane này thì mình sẽ khống chế nó qua một cái góc là angular dimension, và mình sẽ cho cái này là một cái tham biến ở cái dạng type là cái góc quay làm. Ở trên cái trục quay như thế này, mình ví dụ như bây giờ chúng ta thay đổi nha, 30. Ok. Rồi ở trên cái trục quay này mình sẽ tạo ra một cái tiết diện, một cái line đó, mình sẽ vẽ đây và mình sẽ vẽ đây. Trên cái line này thì mình sẽ cho nó là al, nó cái đường đầu của cái line này mình sẽ khóa vào trong hai cái trục mà dọc ngang này, thì mình khóa cái đường tạo của nó lại. Sau đó thì mình sẽ dùng cái công cụ ghi cái thước này, mình bấm tab nha, mình bấm tab đến khi nào mà mình chọn được cái điểm này của cái đường này, và mình lại bấm tab đến khi nào mình chọn được cái đầu này, mình đo. Và mình sẽ cho cái cạnh này là cái cạnh chiều dài của cái lam, mình sẽ cho nó cái tham biến là dài của lam ha. Cái này không hẳn là chiều dài nha, mình đặt sẽ là chiều rộng đi, chiều rộng của cái lam. Mình đang làm cái tiết diện của cái lam mà. Ok. Ở trên cái đường này thì mình sẽ lại create tiếp một cái line tiếp, và mình sẽ vẽ cho nó là cái đường này nó vuông góc ở đây và nó dài ra đây. Xong rồi mình sẽ vẽ tiếp nó ra đây nhé, rồi mình sẽ nó về đây. Cái sau đó thì mình sẽ cho nó một cái thử nhé, thay đổi góc quay thử, là ví dụ như mình thay đổi góc quay ở đây là 45. Ra thấy hệ thống nó quay theo là ổn rồi. Nên chúng ta sẽ cho nó một cái tham biến nữa, đó là từ cái đường reference plane này ta lên, thì cái này chúng ta sẽ cho nó cái tham biến là chiều dày của lam. Ok, chiều dày lam, chiều rộng lam. Và một cái cuối cùng nữa, cái này thì các bạn làm cũng được và không làm cũng sao, làm thì nó sẽ chắc ăn hơn. Chúng ta sẽ khống chế cái góc này. Cái này nó sẽ hữu dụng khi mà các bạn làm những cái lam có tiết diện nó phức tạp, các bạn khống chế cái góc này. Một cái hình này là hình chữ nhật, thì khi các bạn khống chế góc thì các bạn chỉ cần khống chế 3 góc thôi. Ví dụ như ở đây các bạn chỉ cần khống chế 3 góc này. 3 góc này chúng ta không cần cái tham số làm gì đó. Bây giờ chúng ta thử lại một lần nữa nhé. Chúng ta sẽ cho chiều dày lam là 30. Chúng ta sẽ cho chiều rộng của một cái lam đó là 50. Ở đây cho ta 20 thôi, chẳng hạn như thế. Góc quay lam chúng ta cho 30, bấm ok, thử xem. Nó quay và nó không báo lỗi gì hết, là chúng ta đã thành công trong việc tạo một cái tiết diện lam mà nó quay được. Bấm Ctrl S nhé. Chúng ta sẽ cho nó là tiết
diện lam quay được. Ok. Rồi, sau đó thì mình lại đi create new family, và bây giờ mình sẽ đi tạo cái family cho một cái thanh lam, tức là một cái thanh màu vàng như thế này. Thì mình sẽ tạo từ matrix xin lỗi, mình sẽ tạo từ generic model nha. Mình đặt tên cho nó là một thanh lam, một thanh lam quay nha, một thanh lam quay. Thì trước khi mình vẽ mình sẽ cho nó cái category của cái thư viện này là mình, ví dụ như mình muốn cho các bạn muốn cho cái này sang là cái thư viện cửa, tức là nó thuộc về category door, thì chúng ta sẽ đổi luôn trong này. Chúng ta sẽ, mình cũng thích là cho nó sang category door hơn, tại vì trong category door thì nó có mấy cái sub category dành cho khung với lại cho panel này kia đó. Thì ở đây mình sẽ tạo, đầu tiên mình sẽ, sau khi chuyển category nó xong, mình sẽ tạo một cái reference plane ở đây, và mình sẽ cho nó một cái tham số, đó là cái chiều dài lam. Ok. Đó thì mình qua bên cái này, mình sẽ load cái profile này vào trong cái thư mục này, trong cái file một thanh lam quay này, nên mình làm cái profile nhé. Và khi mà load vào ấy, thì để đồng bộ hóa mặt thông số thì mình sẽ vào trong này, mình đồng bộ hóa tham số cho cái này qua được. Tức mình cũng muốn là điều khiển cái tham số này ở trong cái module cuối cùng, cho nên mình sẽ phải làm cái bước đồng bộ hóa tham số cho nó, là mình sẽ cho nó là trở thành là chiều, không phải, cái này là mình sẽ cho nó chiều dài lam nha. Ok. Ở đây mình sẽ cho nó là chiều rộng lam. Góc quay lam. Ok. Mình đồng bộ hóa tham số cho nó rồi, thì mình có thể là điều chỉnh tham số nó ở trong cái thư viện này được nha. Như ở đây. Sau đó thì mình sẽ tạo một cái cây lam bằng cách là mình dùng cái sweep này. Mình sẽ sketchpad nó, mình sẽ kéo từ đây qua đây. Đó, và mình sẽ khóa lại cái đường này. Khóa lại và khóa luôn cả hai đầu nha. Đây. Khóa hai đầu đường này. Đó, bấm finish. Sang cái phần mà select profile đó, mình sẽ chọn là, thay vì mình vẽ mình sẽ chọn là tiết diện lam quay được. Tại vì khi mình vẽ thì mình chọn cái góc này rồi, nên tự động nó sẽ load vào trong cái góc này. Các bạn có thể sang cái mặt đứng left này các bạn xem này. Đây, nó sẽ tự động nó nằm ở đây, chúng ta bấm finish nha. Ở đây thì mình sẽ bắt đầu, chúng ta sẽ có được một cái thanh lam mà nó như thế này. Và cái thanh lam này của các bạn thì chúng ta có thể, một cái thanh lam nhỏ nhỏ đấy, các bạn có thể lúc này có thể thay đổi chiều dài nhé. Ví dụ ở đây là 1000. Đấy, chiều dài lam các bạn thay đổi được. Chiều rộng lam các bạn có thể là thay đổi được, ví dụ 10, 30, và cái góc quay lam ví dụ như các bạn muốn 45. Đây, các bạn thấy là chúng ta sẽ có một cái thanh lam mà nó có thể quay được theo ý muốn. Và cái sub category cho nó ở trong cái thư viện, trong cái category là đo, thì chúng ta sẽ có là có thể là cho nó sang cái dạng là panel, nó thuộc về cái hạng mục là panel. Như vậy. Rồi, chúng ta sẽ làm bước cuối cùng đối với lại cái ông này, đó là chúng ta sẽ cho nó một cái thư viện, xin lỗi, một cái vật liệu. Đó là VL thanh lam. Chúng ta bấm ok thôi. Ok, như vậy thì trong cái bảng thông số của điều khiển của một thanh lam thì chúng ta sẽ có những cái tham biến như thế này. Chúng ta bấm ok rồi, sau đó thì chúng ta sẽ close bớt những cái view thừa. Rồi bước kế tiếp thì mình sẽ đi tạo một cái khung này, và sau đó mình sẽ import cái lam này vào trong cái khung này luôn. Mình sẽ tạo thành một cái cánh như thế này nhé. Thì cũng đơn giản thôi, các bạn sẽ vào trong lại tiếp tục new family. Sau đó thì các bạn sẽ chọn sang cái tiếp tục là generic model. Rồi sau đó thì chuyển category nó sang đo và lưu lại nhé. Một cánh. Chúng ta sẽ đặt tên là một khung lam nha, một khung lam, và đây là một khung lam cố định đi. Option. Ok, save.
Ở trong cái khung lam này thì bây giờ mình sau này mình muốn là cái khung lam này nó sẽ xoay quanh cái tâm, ví dụ như cái hình này. Cho nên là bây giờ khi mà mình định vị cái khung lam, cái chiều rộng của khung lam á, thì mình sẽ dùng cái mặt phẳng reference plane là mình sẽ định vị nó đối xứng qua cái này. Đây. Và mình sẽ khống chế nó là lúc nào cũng là cân bằng qua cái trục này hết. Sau đó mình sẽ cho nó một cái tham biến là cái chiều này là mình sẽ đặt tên là chiều rộng khung ha. Các bạn đặt tên ngắn ngắn cũng được, nhưng mà đây là mình làm cho các bạn xem, mình đặt tên dài dài. Và đặt tên dài thì nó có cái bất lợi là sau này các bạn đánh cái công thức thì nó mất công, nó hơi phiền, nó dễ sai. Nhưng mà nó có lợi là lâu các bạn mở lại thư viện của mình thì các bạn tiếp cận lại cái thông số nó rất là nhanh. Rồi chúng ta bấm OK, chiều rộng khung, rồi bấm OK. Rồi sau đó thì mình sẽ cho cái thăm biến của nó là cái chiều dày khung này, thì mình cũng lại cho nó thêm một cái reference plane đi. Ở đây các bạn thích nó đối xứng qua cái này cũng được, còn nếu như các bạn thích đơn giản thì các bạn chỉ cần cái này thôi, ví dụ như nó sẽ nằm ở một bên. Ví dụ như mình cho đơn giản đi nhé, cái này là chiều dày khung. Chẳng hạn như vậy. Rồi sau đó thì mình sẽ sang cái mặt đứng, mình sẽ cho nó một cái mặt phẳng định vị để cái chiều cao khung nữa. Nhớ là khóa cái này là vào cái reference plane ở bên dưới nha. Chiều cao khung. Rồi. Chúng ta có những cái tham biến cơ bản như thế. Rồi kế tiếp nữa là mình sẽ cho nó một cái là cái khung thì chúng ta có cái độ dày, thì các bạn sẽ lập thêm cái tham biến, có thể là nếu như các bạn có thể dùng cái tham số cũng được, còn không thì các bạn sẽ lập bằng cái mặt phẳng định vị cũng được. Thì chúng ta đã quay lại mặt phẳng định vị này. Đơn giản nhất thì chúng ta vẫn là cho nó cái reference plane ở đây, thì mình có thể là vẽ nhỏ nhỏ thôi cũng được ha. Rồi chúng ta sẽ cho nó một cái khoảng cách như thế này, cho nó khoảng cách như này. Cái này thì chúng ta sẽ cho là chiều dày khung rồi đúng không? Chiều rộng khung, chiều dày khung. Ở đây chúng ta sẽ cho nó là cái thì cái này mình sẽ phải là thôi rồi, sẽ cho nó một cái tên khác đi là chiều dày khung chiều dày khung mà ở chỗ mặt dựng đi, cứ cho là mặt đứng đi, mặt dựng đi, cho một cái tham biến như thế nha. Nó hơi dài một tí, kệ cũng được. Chiều dày khung là mặt dựng. Ok, chúng ta sẽ có một cái cạnh như thế này. Rồi bước kế tiếp của chúng ta là chúng ta lại sang cái phần cái phần mặt đứng, thì mặt đứng ở phía trước hoặc phía sau gì đó thì các bạn sẽ cho nó thêm một cái reference plane nữa nha, RP. Ta cắt đây, ta cắt đây và cái này thì chúng ta cũng là cái chiều dày khung của cái mặt dựng. Chiều dày khung mặt dựng đây chúng ta sẽ có một cái này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tạo một cái khung như thế này nha. Một cái khung này thì các bạn có thể có nhiều cách tạo. Chúng ta có thể là create một cái sweep plane nha. Cái sweep plane sau đó chúng ta sketch path nha. Xin lỗi, không phải sweep plane nha, create sweep thôi nha. Sketch path chúng ta sẽ cái đường bao của nó là đây, khóa finish. Sau đó thì chúng ta sẽ edit profile, chúng ta sẽ chọn một phẳng, ví dụ một phẳng bên. Rồi chúng ta sẽ cho nó một cái profile chạy từ đây qua đây. Rồi chúng ta cũng khóa 4 cạnh nó lại. Rồi cuối cùng là finish.
và chúng ta sẽ đưa nó về trong cái subcategory là frame million. Chúng ta sẽ có một cái khung nó như thế này ha. Mỗi khung này chúng ta sẽ cho nó một cái vật liệu, tham biến về vật liệu là VL khung. Ok, ở chỗ này thì các bạn có thể là thử thay đổi nha. Ví dụ như ở đây ta có chiều cao khung là 1m8, chiều rộng khung các bạn chỉ cần là 1000 thôi. Chiều dài khung mặt dựng là 50, còn chiều dài khung mà theo cái chiều dài cánh này các bạn ví dụ cho 100 chẳng hạn như thế, chúng ta sẽ có một cái khung như thế này. Ok, rất tốt. Kế tiếp là chúng ta sẽ load cái thanh lam nó vào trong này. Chúng ta sẽ load vào trong cái yes, và chúng ta sẽ load vào trong này đây, và chúng ta sẽ load cái thanh này vào trong đây, thì chúng ta sẽ các bạn sẽ load nó vào đây nhé. Rồi sau khi load vào rồi thì chúng ta sẽ cố định nó bằng cách là chúng ta sẽ cố định một đầu thôi. Chúng ta cố định nó một đầu vào đây, ở đó một cạnh còn lại của thanh lam thì các bạn sẽ cố định vào đây. Sau khi các bạn cố định vào rồi thì đối với cái thanh lam này thì chúng ta trong phần edit type thì chúng ta có những cái thông số này chúng ta cần điều chỉnh. Thì bây giờ chúng ta lại đồng bộ hóa nó vào trong cái thông số của một cái khung lam cố định này nhé, giống như ban nãy thôi. Rồi sau khi chúng ta đồng bộ hóa thông số này vào rồi thì chúng ta sẽ có được những cái thông số nằm trong này. Thì trong cái thông số này thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ có cái chiều dài của thanh lam, tức là cái chiều dài từ đây qua đây. Thì chúng ta đã khóa nó một đầu vào đây rồi, chúng ta sẽ khóa một cạnh nó vào đây rồi. Thì bây giờ còn cái chiều dài nó sẽ tính bằng cái công thức, tức là chúng ta sẽ lấy cái chiều rộng của cái này, chúng ta sẽ lấy chiều rộng trừ cho 2 lần cái chiều dài khung mà mặt dựng nha. Thì chúng ta sẽ nhập vào công thức vào thôi. Ở đây là chúng ta sẽ lấy cái chiều chúng ta sẽ có là lấy cái chiều chiều rộng khung. Đáng lý là ban nãy chúng ta lấy cái thông số của width này thì khỏe hơn, chúng ta đỡ phải đặt tên đúng không? Rồi chúng ta sẽ lấy cái chiều rộng khung này, chúng ta sẽ bằng chiều rộng xin lỗi, cái chiều dài lam nhé, là bằng cái chiều rộng khung này. Các bạn trừ cho mở ngoặc cho an toàn nhất thì mở ngoặc 2 lần nhân với lại chiều dài khung MD. Ok, chúng ta bấm enter thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có chiều dài là 900, là apply. Ok, thì các bạn thấy là cái thanh lam chúng ta nó đã nằm đúng cái vị trí như thế này và chiều dài nó như thế này luôn rồi. Đó. Sau đó chúng ta chuyển sang cái mặt đứng này. Chuyển sang mặt đứng thì bây giờ trên mặt đứng thì chúng ta sẽ al cái trục này là theo cái cạnh dưới của cái lam này nhé. Nhưng mà nhớ là chỗ này là bấm khung táp một cái này, táp cái nữa, táp cái nữa thì mới ra được cái cây lam này. Rồi chúng ta sẽ khóa lại. Thì cái lam đầu tiên chúng ta sẽ nằm ở đây. Đó, chúng ta sẽ dùng cái array, chúng ta sẽ dùng công cụ là array. Chúng ta sẽ array cái lam này lên và theo chế độ là từ đầu đến đuôi đến cái cuối cùng ở đây. Và chúng ta sẽ cho nó lên đây chẳng hạn như thế. Và ta nhập vào đại đây một con số là 5 chẳng hạn, 5 cái. Sau khi đó thì các bạn sẽ array cái cuối cùng, xin lỗi, align cái cuối cùng lên đây, khóa lại. Sau đó thì align cái này vào cái đầu này của cái lam này, khóa lại. Và nhớ là sang mặt bằng align thêm một cái mặt bằng này chúng ta sẽ không có thấy nên chúng ta cũng không cần lắm. Như vậy thì chúng ta sẽ có một cái này. Khi các bạn chọn đây, các bạn thử thay đổi thông số ở đây là 8, ta chia đều 8. Thì bây giờ cái khoảng cách này chúng ta sẽ chia nó ra. Chúng ta sẽ chia ra, thì vậy chúng ta sẽ cần thêm một cái tham biến là khoảng cách lam. Đây các bạn sẽ thêm một cái tham biến nhé, khoảng cách lam, command lên, ta bấm ok. Khoảng cách lam đây các bạn sẽ cho nó, ví dụ như tạm thời chúng ta sẽ cho nó là 50, bấm ok. Thì như vậy thì cái ở đây chúng ta sẽ thêm một cái tham biến nữa là số lượng lam nha, số lượng lam. Và cái tham biến này rồi để cho dễ hơn thì các bạn có thể là chọn vào đây và chọn cái con số này. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn là add parameter số lượng lam. Đúng, ok. Như vậy thì bây giờ cái số lượng lam này thì sẽ bằng cái chiều cao này, cái chiều cao này và trừ cho 2 lần chiều dài khung mặt dựng và chia cho cái khoảng cách nha. Đó, và chúng ta sẽ làm tròn lui xuống một số. Như vậy thì chúng ta sẽ đánh công thức vào trong này. Do cái tên chúng ta đặt hơi dài cho nên là công thức các bạn nhìn có vẻ hầm hố, nhưng thực chất này nó chẳng có gì cả.
chiều số lượng lam nhá. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ cho nó là round down nha. Chúng ta sẽ cho nó làm tròn nó xuống luôn. Ở trong này round down này chúng ta sẽ cho là cái chiều cao khung này, chiều cao khung mà trừ cho 2 nhân với lại là này, chiều dày khung mặt dựng. Đó là sẽ ra cái chiều cao đại lam chia cho khoảng cách lam. Ở đây ban nãy mình chưa tạo cái tham biến là khoảng cách lam đúng không? Ban nãy mình chưa tạo, như vậy mình sẽ ghi tạo vào đây là một con số là 50 trước đã nha. Mình sẽ ghi tạo trong đấy là 50 và chúng ta bấm đóng ngoặc và bấm OK. Chiều cao khung rồi nhân thế này. Nếu cái này OK, thiếu một chữ D thôi. Ở đây là mình sẽ cho một cái là khoảng cách lam nhỉ, một cái tham biến là khoảng cách lam. Nhớ hồi nãy làm rồi mà ta. Đây khoảng cách lam mình sẽ cho nó một con số là 50. Như vậy thì trong này mình sẽ thay đổi công thức là ở chỗ này mình sẽ xóa cái phần 50mm này đi, mình sẽ thay vào đây là khoảng cách lam. Apply. OK. Như vậy thì cái khoảng cách này nó sẽ thay đổi nha, theo cái khoảng cách lam này. Ví dụ như khoảng cách lam các bạn sẽ cho nó là 100. Rồi, chúng ta sẽ có được một cái này. Cái tất cả tham biến về cái vật liệu thì chúng ta đồng bộ rồi. Chúng ta bấm Ctrl S thôi và đóng đi những cái view không cần thiết. Rồi như vậy thì chúng ta đã hoàn thành được phần lớn cái công việc rồi. Bây giờ còn cái phần nhỏ nhỏ hơn nhưng mà nó cũng sẽ làm cho cái lam này nó quay được. Như vậy các bạn sẽ lại vào New Family và chúng ta sẽ chọn tiếp Generic Model. Generic Model này thì chúng ta lại tiếp tục nhé, chúng ta sẽ cho nó vẫn là cái cửa và chúng ta sẽ tạo cái reference plan cho nó là cái này. Và cái reference plan này thì sẽ tạo thêm cái reference plan bên này nữa cho lấy đối xứng nha. Đó, equi cái này và cái này, và cái này mình sẽ cho lần này thì rút kinh nghiệm cho nó cái tham biến này width. Có sẵn cái tham biến rồi thì chúng ta cũng không cần phải tạo thêm làm gì, các bạn ghi nhớ là cái width nha. Sau khi mà có cái reference plan này rồi thì mình sẽ tạo tiếp nha, mình sẽ tạo tiếp một cái reference plan ở đây, sau đó một cái reference plan nó vuông góc với cái ông này, nó sẽ vuông góc với cái ông này. Ví dụ như ông này đây, cái góc này là một cái góc vuông nè. Kế tiếp đó là mình sẽ khống chế cái góc này nha. Thì cái góc này mình sẽ gọi nó là cái góc khoay lam, không thì góc mở nha, góc mở cửa đi. Và để cho cái góc này là 90 độ thì mình sẽ khống chế cái góc ở bên này, nó dùng một cái từ là mình sẽ dùng một cái từ nó là góc bù. Góc bù. Cái góc ở bên này nó sẽ là cái góc bù. Như vậy thì cái góc bù này lúc nào nó cũng bằng 90 độ trừ cho góc mở cửa. Còn cái này các bạn mà khống chế hơi 90 độ thì nó không chịu đâu. Cho nên là chỗ này các bạn sẽ khống chế là góc bù. Góc bù là bằng 90 trừ cho góc mở cửa. Rồi. Apply. Thế bây giờ nếu như các bạn mà góc mở cửa của bạn là nó là 35 thì chúng ta sẽ apply. Bấm OK thì các bạn sẽ thấy là cái góc này nó lúc nào nó cũng là cái góc vuông hết. Đó. Nó có một cái khó chịu nữa, đó là khi mà một cái đại lượng mà nó đặc biệt đại lượng góc mở mà nó phụ thuộc vào một góc còn lại, ví dụ như đây
Nếu như các bạn mà để cho cái góc này nó về 0 hoặc là về 90 chẳng hạn thì sẽ xuất hiện một cái góc mà nó lỗi. Cho nên là trong trường hợp này thì các bạn có thể là làm một cái biến để các bạn lọc. Trong trường hợp mà cái góc mở cửa này các bạn mở lớn hơn hoặc là mở nhỏ hơn 0 độ thì các bạn sẽ trả nó về là 0. Thì ở đây ngay góc mở cửa nha. Ở đây thì mình sẽ sửa lại cái tên cho nó đi. Thôi rồi. Ở đây mình sẽ cho nó cái tham biến là góc mở khung lam nhé. Đây góc mở khung lam. Ta bấm vô đây là góc đo độ nha. Enter. Ok, góc mở khung lam. Thì bây giờ mình góc mở khung lam này thì bây giờ chúng ta sẽ cho góc mở cửa này nó quan hệ với góc mở khung lam này một cái con số nhất định với một cái hàm là ở đây là mình sẽ dùng là hàm if. Ở đây mình hàm if trong trường hợp mà góc mở khung lam là cái mình sẽ nhập cái số vào trong mà khi đưa vào trong project. Cho nên là khi mà if góc mở khung lam nó bé hơn 1 độ thì mình sẽ nhập hơn so với con số là 1 độ thì trả ra kết quả là 1 độ. Còn nếu như mà nó lớn hơn 1 độ thì nó là góc mở của khung lam nha, của khung lam này. Ok. Trong trường hợp này như thế, nếu như mà mình để vào đây là 0 độ thì nó sẽ trả đây là 1 độ các bạn thấy chưa? Còn nếu như đây mình để là 15 độ thì cái con số này nó sẽ nhảy theo. Rồi, ok, như vậy thì quá tuyệt vời. Và việc cuối cùng của chúng ta đó là chúng ta sẽ load ông này vào trong này. Đó. Và khi load vào thì chúng ta sẽ đồng bộ hóa cái tham biến cho nó. Một đống cái tham biến ở đây thì các bạn đồng bộ hóa nó qua nha. Sau khi chúng ta đồng bộ hóa này xong thì chúng ta sẽ có được là toàn bộ những cái tham số của cái khung này nó sẽ điều khiển được trong cái bảng này. Cái này chúng ta chưa lưu file lại nha. Khung lam xoay. Chúng ta sẽ có cái khung này, chúng ta điều chỉnh được từ đây thông qua những thông số này. Bây giờ cái thông số chiều rộng với chiều cao mà nó đồng bộ hóa sang cái width với lại cái height rồi. Chiều dài khung, chiều dài mặt đứng là tất cả những thông số chúng ta có ở đây. Và việc cuối cùng là chúng ta sẽ là align cái trục này vào cái trục của cái khung lam này. Đây nha. Chúng ta vừa khóa lại. Sau đó chúng ta align cái trục giữa này và cái trục chính giữa của khung lam này, ta khóa lại. Rồi. Như vậy thì chúng ta đã hoàn thành được cái mô hình như thế này. Đó, các bạn có thể là kiểm tra lại cái thông số một chút xíu nha. Chúng ta thay đổi cái thông số một chút xíu cho nó thanh mảnh hơn. Ví dụ như ở đây mình sẽ cho cái chiều rộng của nó là 1m2, chiều cao của nó là 3m chẳng hạn như thế. Chiều dài khung là 100, chiều dài khung mặt dựng là 50, chiều dài lam mình cho là 10, chiều rộng lam là mình sẽ cho của nó là 50 chẳng hạn như thế. Rồi cái góc mở của khung lam tức là cái góc xoay của toàn cảnh đấy, ví dụ cho 30 nhé. Góc quay của thanh lam là 45, mình sẽ cho nó giảm xuống còn 20 nhé. Khoảng cách của thanh lam ví dụ như mình sẽ cho nó giảm xuống là còn 50 nhé, chẳng hạn như thế. Chúng ta bấm apply. Nó sẽ báo là có cái thông số nào đó nó đang bị ok, là cứ ok thôi. Remove constraint và ra chúng ta xem thử cái nào đang bị nhảy này, chúng ta sẽ biết ngay cái vấn đề nó nằm ở đâu. Đây, cái này thì chúng ta đang hoạt động bình thường nha. Cái khung này nó đang bị nhảy này. Đây, cái khung này của chúng ta nó đang bị nhảy đi. Như vậy thì rồi. Ok, cái khúc vừa rồi thì khi mà chúng ta align hai cái trục này vào trong với hai cái trục này với nhau thì nó sẽ báo lỗi khi chúng ta di chuyển. Nhưng mà khi mà chúng ta mà gắn thêm cái góc mở cửa này vào, sau khi chúng ta align cái trục giữa này vào cái khung lam này, chúng ta gắn góc mở cửa cho toàn bộ khung lam này thì nó sẽ quay theo nha. Như vậy chúng ta thử nghiệm cái thông số để như thế là thành công. Chúng ta sẽ có thể là tạo new file để chúng ta new project để chúng ta có thể là thử nghiệm nhé. Ok. Và sau đó thì chúng ta sẽ load cái vào trong project và chúng ta sẽ đặt nó như thế này và chúng ta sẽ thử nghiệm nha.
Đây là những cái lam mà chúng ta vừa mới đưa vào. Chúng ta sẽ edit type một cái. Đây, chúng ta sẽ khai báo tham số cho nó nha. Chiều rộng này, chiều cao này, chiều dài khung 150, chiều dài lam 10, chiều rộng lam ta cho 50. Góc mở của toàn bộ cái cánh này chúng ta sẽ cho nó mở là một góc là 60 độ. Góc quay lam chúng ta sẽ cho là mỗi thanh lam nhỏ nhỏ chúng ta sẽ cho nó quay một góc nhỏ nhỏ thôi, 20 độ chẳng hạn. Khoảng cách giữa thanh lam là 100, ví dụ như chúng ta sẽ cho là 80. Apply. Đó, ok. Như thế này thì chúng ta đã đạt được cái yêu cầu là chúng ta có một cái hệ khung lam nó có thể là xoay được và điều chỉnh được những cái tiết diện ở trong này. Và nếu như các bạn nào kỹ hơn thì các bạn có thể là theo cách này, các bạn tạo cái tiết diện của từng thanh lam nhỏ bên trong, nó sẽ ổn áp hơn nha. Clip xin phép kết thúc ở đây nhé. Chúc các bạn làm được cái khung lam như ý muốn nhé. Và cái khung lam này mình sẽ chia sẻ trong phần description của clip nha.